Chào mừng các bạn đã đến với review 3D hay. Ở cuối tập trước, Trần Nhiễm đã thi triển ra Tử Linh Thiên Long Quyết khiến cho 4 con Tử Long hiện ra và lần lượt lao về phía Mục Vân. Nhưng Mục Vân đã dùng Cửu Linh Đoạt Thiên Bia tiêu diệt hết bọn chúng. Sau đó, Trần Nhiễm tiếp tục cho kim đan nổ tung, hắn nói, nếu không lấy mạng được ngươi sẽ uổng phí công sức mấy chục năm tu luyện của ta. Lời nói vừa dứt, lòng bàn tay hắn tung lên khiến xương cốt toàn thân rời khỏi cơ thể. Lúc này, trên thân thể của hắn bắt đầu xuất hiện những vệt máu và chảy xuống. Nhìn thấy thế, Mục Vân liền lùi một bước. Lập tức có một âm thanh vang lên, cơ thể Trần Nhiễm đang không ngừng to hơn, trong nháy mắt đã cao 1000 mét và bay lên không trung, nhìn về phía Mục Vân tràn ngập sát ý. Trong khoảnh khắc này, Mục Vân phải tung ra Cửu Linh Đoạt Thiên Bia không ngừng xoay tròn trên bầu trời và ngưng tụ thành một quả cầu đen hướng trước mặt Trần Nhiễm. Nhìn thấy Trần Nhiễm có vẻ hoảng sợ, Mục Vân liền cười nói, sợ cái gì, ta cũng không chắc có thể thắng được, bất quá thua là mất mạng thôi. Nghe vậy, Trần Nhiễm cũng hét lên một tiếng, ai thèm sợ ngươi, lần này ngươi không qua khỏi tay ta đâu. Lời nói vừa dứt, hai thân ảnh thi nhau xông ra khiến thiên địa nổi gió, sấm chớp xuất hiện vô cùng kinh khủng. Trong nháy mắt có tiếng nổ va chạm rầm rầm khiến mọi thứ xung quanh cũng bị phá hủy. Lúc này mới có âm thanh của Trần Nhiễm vang lên, làm sao lại có thể thua. Hắn ta trong miệng đã phun ra một ngụm máu tươi với sắc mặt trắng bệch, trên người cũng có vô số vết thương. Thấy thế, Mục Vân thở dài, cười lạnh nói, tại sao ngươi lại không thể thua? Còn chưa liều mạng một trận, ngươi sợ ta thắng sao? Trần Nhiễm cũng đáp lại, ta là thiên địa độc nhất vô nhị Trần Nhiễm, thiên chi kiêu tử, thua ngươi đương nhiên ta không phục. Mục Vân cười nhạo và lên tiếng, không phục, không sao, bây giờ ngươi sẽ không có thời gian không phục. Lời nói vừa dứt, Mục Vân rút trường kiếm trong tay ra khiến huyết mạch dâng trào, cơ thể Trần Nhiễm bỗng dưng cũng mất thăng bằng và ngã xuống rồi thân ảnh biến mất trong hư không. Sau đó lại có một tiếng nổ vang lên, Mục Vân lúc này không chịu được lại phun ra một ngụm máu tươi và nói, thật là xấu hổ. Dù sao Trần Nhiễm cũng là vũ tiên cảnh cấp 5, thực lực rất mạnh, Mục Vân cũng là lần đầu tiên sử dụng triệt để Cửu Linh Đoạt Thiên Bia, hắn cũng không ngờ uy lực lại lợi hại đến vậy. Lúc này hắn nói, vẫn chưa thể ra ngoài được, xem ra trận chiến giữa hai người Cổ Phi Dương vẫn chưa kết thúc. Sau đó Mục Vân hạ quyết tâm hơn, hắn ngồi luyện tu vi của mình, nơi đây gió táp mưa xa, sấm sét vang dội cực kỳ thích hợp giúp ta tăng cường Cửu Linh Đoạt Thiên Bia. Cửu Linh Đoạt Thiên Bia là võ công mà Mục Vân thành thạo nhất từ trước tới giờ. Tuy nhiên lần này hắn thi triển nó rất hoàn hảo, nhưng lại không tiêu diệt được Trần Nhiễm mà phải dùng đến kiếm tâm của mình mới có thể thành công. Trên vùng đất rộng lớn này, 9 quả cầu xung quanh cơ thể hắn được tỏa ra. Dần dần, Mục Vân cảm thấy năng lượng trong cơ thể mình đang dần được hồi phục hơn. Mục Vân mới thất kinh và sau đó có một giọng nói vang lên, cửu nguyên là giống nhau, huyết mạch của ngươi lĩnh ngộ quá kém, không theo kịp những yếu tố khác sẽ làm chậm tốc độ của chúng. Từ đó chúng sẽ phản hồi lại sức mạnh vào trong huyết mạch của ngươi, giúp ngươi lĩnh ngộ. Đó là một thứ vô cùng tuyệt vời. Đến đây là hết tập 343 Vô Thượng Thần Đế. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.